Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của vuadeal. Thì hôm nay shop mình sẽ làm một cái clip bắt test giữa con Sony XG-500 và con Harman Kardon Goplay để xem thử coi chất âm của hai con này khi nó chơi ở ngoài trời nó sẽ như thế nào nha mọi người. Và bây giờ cái mức volume mình sẽ để là 50% và lát nữa mình sẽ lên thử 70% để coi, để xem thử hai con này nó sẽ khác nhau như thế nào nha mọi người. Ok, và bây giờ mình sẽ test thử con XG-500 luôn đầu tiên nha mọi người. Trước mắt em là bầu trời trong xanh, em cứ vô tư chạy đi thật nhanh. Nào có biết rằng để em lớn, em sẽ gỡ đâu hơn bây giờ. Đời đâu giống đôi vần thơ, em nhận ra thế gian ai cũng làm ngờ. Có với ai bây giờ, vì sẽ chẳng có ai lắng nghe điều, không có ai muốn nghe em được thì.
còn cố gắng rời. Tại sao càng anh xót cho đời như dành nhớ. Bao nhiêu lần đau thương, tất cả tạo anh chắc bao nhiêu lời. Khi đôi môi em còn đau mộng, em muốn nói em yêu anh. Khi bên còn trong hơi thở, lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi ai mãi em hay hay, em nói em say tiếng đàn. Vậy lại gần hôn anh đi, lại gần hôn anh sẽ để em ở trời. Lại gần hôn hay em để anh chờ đợi. Giờ còn đôi ta, kia núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Ta chỉ sống một lần trên đời, suy nghĩ lắm chi em ơi. Bao nhiêu yêu thương trên đời, thành vị ngọt trên đôi môi. Lại gần hôn anh sẽ để em ở trời. Lại gần hôn hay em để anh chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Khi đôi môi em